Xin chào, đây là đội Chaoro. Giữa cuộc chiến thương mại leo thang do Tổng thống Trung khởi xướng, chỉ số đã giảm đáng kể mặc dù báo cáo việc làm tín dụng sáng nay mạnh hơn dự kiến. Và tất cả những điều này đều liên quan đến các biện pháp trả đũa của Trung Quốc. Bắc Kinh đã thông báo sẽ áp dụng mức thuế mới 34% đối với hàng hóa của Mỹ nhằm đối phó với các mức thuế toàn diện của Nhà Trắng. Báo cáo việc làm sáng nay cho thấy kết quả tốt hơn mong đợi, nhưng chỉ phần nào làm dịu khởi đầu của Wall Street. Tuy nhiên, nếu bạn nhìn vào thị trường chứng khoán hiện nay, các cổ phiếu đang sụt giảm mạnh khi các nhà đầu tư đã phản ánh kịch bản tồi tệ nhất của một cuộc leo thang chiến tranh thương mại vào giá cả. Họ mong đợi rằng chính phủ sẽ có ý chí đàm phán với các quốc gia khác. Tuy nhiên, điều đó không phải là trường hợp. Các nhà đầu tư cho biết niềm tin đã hoàn toàn sụp đổ do sự leo thang của cuộc chiến thương mại này. Những con số tốt hơn dự kiến từ báo cáo việc làm đã là một tia hy vọng. Vào tháng 3, số việc làm tăng 228.000, cao hơn dự kiến khoảng 100.000. Tỷ lệ thất nghiệp đã tăng nhẹ từ 4,1% lên 4,2%. Tuy nhiên, các nhà đầu tư nói rằng tin tức này giờ đây dường như là chuyện của quá khứ. Mặc dù mọi thứ bắt đầu thay đổi từ tháng 3, nhưng bước ngoặt thực sự là khi Tổng thống Trung công bố thuế toàn diện vào ngày 2 tháng 4, và Wall Street đang chờ đợi các biện pháp trả đũa từ các đối tác thương mại chính. Và sáng nay, Trung Quốc đã thông báo rằng sẽ áp dụng mức thuế 34% đối với tất cả các sản phẩm của Mỹ. Điều này tương đương với hàng hóa trị giá khoảng 143 tỷ đô la mỗi năm. Điều này bao gồm các sản phẩm hóa chất, máy tính, nông sản, v.v. Những mặt hàng này đã bị đánh thuế trong nhiệm kỳ đầu tiên của Tổng thống Trung vào năm 2018, và các thuế trả đũa cũng đã được áp dụng vào tháng 3. Khi cuộc chiến thương mại leo thang theo cách này, các ngành vận tải, dầu mỏ và khí đốt được xuất khẩu từ Mỹ cũng sẽ bị ảnh hưởng. Tuy nhiên, điểm đáng chú ý là giá trị hàng hóa mà Mỹ nhập khẩu từ Trung Quốc còn lớn hơn nhiều. Mỹ nhập khẩu hàng hóa trị giá khoảng 438 tỷ đô la mỗi năm, và những hàng hóa này cũng chịu mức thuế 34% do Tổng thống Trung áp dụng. Các nhà kinh tế cũng đồng ý rằng sự tăng giá này cuối cùng sẽ được chuyển giao cho người tiêu dùng Mỹ. Nói về tình hình thị trường, Tổng thống Donald Trump đã chỉ trích công khai Trung Quốc trên các phương tiện truyền thông xã hội, cho rằng họ đã phạm sai lầm, và nói rằng có trạng thái hoảng loạn về thuế quan. Tuy nhiên, tất cả những tình huống này đã trở nên rõ ràng trên các thị trường chứng khoán toàn cầu sau thông báo của Trung Quốc. Thông điệp do Tổng thống Mỹ truyền đạt cho thấy một lượng lớn sự kiêu ngạo. Khi nhìn vào thị trường toàn cầu, người ta tự hỏi chuỗi phản ứng thuế quan và thuế quan này sẽ kéo dài đến đâu. Đánh giá tình hình hiện tại, chỉ số Dow Jones đã giảm khoảng 1,100 điểm hôm nay và 1,600 điểm hôm qua. Các cổ phiếu của các công ty như Apple, Cancom, Tesla và Caterpillar đã giảm mạnh, bởi vì các công ty này có sự phụ thuộc lớn vào Trung Quốc. Kết quả là, các công ty lớn của Mỹ đang gặp khó khăn đáng kể. Tất nhiên, tình hình này cũng ảnh hưởng đến danh mục đầu tư của các nhà đầu tư và người tiêu dùng, tức là công chúng nói chung tại Mỹ. Ở châu Âu cũng ghi nhận sự sụt giảm đáng kể. Mặc dù châu Âu vẫn chưa có hành động trả đũa, nhưng dự kiến sau khi sự việc này được giải quyết, các biện pháp trả đũa từ các quốc gia khác sẽ được thực hiện vào tuần tới. Ví dụ, chỉ số DAX của Đức đã giảm khoảng 4% và chỉ số FTE cũng cho thấy sự giảm tương tự quanh mức 5.100. Ở châu Á, cũng có sự sụt giảm đáng kể, đánh dấu một ngày giảm mạnh khác. Vào thời điểm này, nhiều người tự hỏi khi nào thị trường chứng khoán sẽ sụp đổ và chúng ta đã đến mức nào. May mắn thay, mức sụp đổ vẫn chưa đạt và theo CNN, sự giảm này đã được phản ánh vào giá cổ phiếu. Ở một số thị trường, như FTMIB của Ý, đã giảm hơn 5%, nhưng vẫn chưa đạt đến mức sụp đổ. Ngoài ra, cần phải xem xét rằng trong vài tuần và vài tháng gần đây, không chỉ hôm nay và hôm qua mà cả hàng tỷ đô la đã biến mất khỏi thị trường chứng khoán do sự tích tụ của những bất định và mối đe dọa thuế quan. Hôm nay, tại Deutsche Bank, người ta cho biết rằng thị trường đã tính đến khả năng suy thoái kinh tế toàn cầu. Nếu tình trạng này tiếp tục và có thêm các biện pháp trả đũa, thì Hoa Kỳ có thể sẽ đi theo hướng đó. Vậy, liệu có cách nào để tránh tình trạng này không? Tham nhũng đã chiếm ưu thế, liệu có thể thông qua đàm phán hoặc sự lui bước của Mỹ đảo ngược thị trường không? Nhà phân tích CNN Lana Foroha tại New York và giáo sư kinh tế Haren Chang tại London nói như sau, về vấn đề này có hai quan điểm. Quan điểm đầu tiên, thành thật mà nói, là đáng sợ nhất khi cho rằng anh ta chỉ đang nói ngẫu nhiên. Ở đây, hoàn toàn không có chiến lược toàn cầu nào. Đây chính là vấn đề của Donald Trump và sự kiêu ngạo của ông ta. Và một luận điểm mạnh mẽ là,
với điều kiện không có cuộc đảo chính nào ở Mỹ, anh ta không có cơ hội tái cử. Do đó, lần này chúng ta có thể bớt lo lắng về thị trường toàn cầu và thị trường chứng khoán Mỹ so với trước đây. Điều này có thể là vấn đề của quyền lực và sự kiêu ngạo. Ngược lại, quan điểm thứ hai là nhiều người trong số anh ta và nhóm của anh ta tin rằng hệ thống thương mại toàn cầu cần được cải tổ trong thời gian dài. Anh ta mong muốn thu hẹp khoảng cách giữa các loại thuế quan mà Hoa Kỳ áp dụng với các quốc gia khác và loại thuế quan mà các quốc gia khác áp dụng với Hoa Kỳ. Tuy nhiên, hiện nay, chúng ta đang rơi vào trạng thái của một cuộc chiến thương mại toàn diện, nơi mà mọi thứ đều rối ren. Dường như các con số này sẽ không kéo dài. Tôi tin rằng, phía sau hậu trường, đã có một làn sóng đàm phán về cơ bản là một thỏa thuận bằng lời đang diễn ra. Nhưng điều tôi có thể nói là, vì niềm tin đã hoàn toàn sụp đổ, khả năng suy thoái kinh tế là rất cao. Và chúng ta đã bước vào một lĩnh vực chưa từng có. Điều này có thể là sự thay đổi lớn nhất trong hệ thống kinh tế toàn cầu mà chúng ta đã thấy trong nửa thế kỷ qua. Như Lana đã nói, ngay cả khi thị trường hồi phục nhẹ, các động thái đàm phán sẽ tiếp tục. Phản hồi cho câu hỏi mức độ không thể phục hồi của thiệt hại kinh tế toàn cầu là bao nhiêu? Đã được trả lời một cách khẳng định. Và trong vài ngày qua, tôi đã suy nghĩ xem liệu có giải pháp nào giữa cơn hỗn loạn này hay không, nhưng tôi đã kết luận rằng đó chỉ đơn giản là suy nghĩ ảo vọng. Tổng thống Trung tin rằng nếu áp thuế, tất cả các công ty nước ngoài sẽ đổ xô đầu tư, tuy nhiên, nền công nghiệp của Hoa Kỳ đã suy giảm trong suốt 40 năm qua và không thể được tái xây dựng chỉ trong vài năm. Hơn nữa, ngay cả khi họ đầu tư quy mô lớn, thì đến lúc đó thuế sẽ được bãi bỏ, tạo ra một tình huống mà không thể vừa có được cả hai. Các công ty Mỹ cũng không có khả năng thực hiện các khoản đầu tư quy mô lớn. Trong nhiều thập kỷ, hệ thống tài chính của Hoa Kỳ đã hoạt động như một ký sinh trùng, hút cạn lợi nhuận từ các công ty. Trong 25 năm qua, 90 đến 95% lợi nhuận của các doanh nghiệp đã được trả lại cho cổ đông dưới hình thức cổ tức quá mức và mua lại cổ phiếu. Do đó, các công ty Mỹ thiếu nguồn vốn để đầu tư. Nếu không có biện pháp nào được thực hiện đối với hệ thống tài chính, tất cả lợi nhuận bổ sung được tạo ra bởi thuế quan sẽ chỉ trôi ra khỏi hệ thống. Vậy, cuối cùng, tất cả đều dựa trên suy nghĩ lạc quan, và điểm then chốt nhất là trong vài ngày qua, Hoa Kỳ đã về cơ bản từ bỏ vai trò của mình như một quốc gia pháp trị. Có thông tin cho biết quê hương tôi, Hàn Quốc, đã ký một hiệp định thương mại tự do với Hoa Kỳ cách đây 15 đến 20 năm, nhưng hiện nay lại bị áp thuế 25%. Vậy nên, về câu hỏi ai sẽ nghiêm túc với những lời hứa của Mỹ, có thể nói rằng trật tự toàn cầu đang được tái cấu trúc theo nhiều cách. Nói cách khác, cuộc tái tổ chức giữa các khối thương mại toàn cầu sắp tới có thể rất quy mô, và trong khi tình huống này có thể mang lại cơ hội cho Trung Quốc, nó cũng có thể gây bất lợi cho Trung Quốc. Người ta nói rằng chúng ta nên theo dõi với sự quan tâm lớn xem Xi Jinping và Bắc Kinh sẽ xử lý tình hình này như thế nào. Nhưng, có một số hoài nghi về việc liệu giữa Trung Quốc và châu Âu có hình thành một liên minh hoàn toàn mới hay không. Điều này bởi vì, khi hàng hóa giá rẻ của Trung Quốc không còn có thể chảy vào Hoa Kỳ nữa, chúng sẽ đổ vào châu Âu với số lượng lớn. Nhưng liệu người châu Âu có thích điều đó không? Có lẽ không. Kết quả là, chúng ta có cảm giác như một chuỗi phản ứng, chúng ta thật sự đang trong một cuộc chiến thương mại toàn cầu. Nếu Trung Quốc đột ngột tuyên bố, chúng tôi bây giờ sẽ cho phép việc bán phá giá thép rẻ, xe điện và pin mặt trời, thì một mô hình hoàn toàn mới và năng suất hơn có thể được thiết lập với châu Âu. Trong trường hợp đó, có thể kết luận rằng Tổng thống Donald Trump có thể đã làm cho châu Âu trở nên vĩ đại trở lại.